Thiện Nam tử, ta ở nước Hải môn này đã 12 năm, thường dùng biển cả làm cảnh giới, đó là suy ngẫm biển cả rộng lớn vô lượng, suy ngẫm biển cả thâm sâu khó dò, suy ngẫm biển cả dần dần sâu rộng, suy ngẫm biển cả vô lượng các báu kỳ diệu trang nghiêm, suy ngẫm biển cả chứa vô lượng nước, suy ngẫm nước biển cả màu sắc khác nhau không thể nghĩ bàn. Suy ngẫm biển cả nơi chỗ ở của vô lượng chúng sinh, suy ngẫm biển cả dung thọ đủ thứ chúng sinh thân lớn, suy ngẫm biển cả thọ được nước của một trận mưa lớn, suy ngẫm biển cả không tăng không giảm. Thiện tài đồng tử, khi ta suy ngẫm thì lại nghĩ như vậy. Trong thế gian còn có gì rộng lớn hơn biển này chăng? Còn có gì vô lượng hơn biển này chăng? Còn có gì thâm sâu hơn biển này chăng? Còn có gì đặc biệt hơn biển này chăng? thiện tài đồng tử. Khi ta nghĩ như vậy thì ở dưới biển này có một hoa sen lớn đột nhiên xuất hiện. Dùng vô năng thắng nhân đà la ni báu làm cộng, lưu ly báu làm cánh, vàng diêm phủ đàn làm lá, trầm thủy làm đài, mã não làm tua, nở thơm, lan khắp che trùm biển cả có trăm vạn a tu la vương cầm giữ cộng hoa trăm vạn lưới mani báu trang nghiêm che phủ phía trên trăm vạn long vương mưa nước thơm trăm vạn ca lâu la vương ngậm những chuỗi ngọc và vải lụa báu thòng rủ chung quanh trăm vạn la sát vương tử tâm quán sát trăm vạn dạ xoa vương cung kính lễ bái trăm vạn cản thát bà vương đủ thứ âm nhạc khen ngợi cúng dường trăm vạn thiên vương mưa các hoa trời chàng hoa trời hương trời hương đốt trời hương thoa trời hương bột trời rượu y phục trời chàng phan lọng trời trăm vạn phạm vương cúi đầu cung kính đảnh lễ trăm vạn tịnh cư thiên chắp tay làm lễ trăm vạn chuyển luân vương đều dùng bảy báu trang nghiêm cúng dường trăm vạn thần biển đồng thời xuất hiện cung kính đảnh lễ trăm vạn vị quang mani báu quang minh chiếu khắp trăm vạn tịnh phước mani báu dùng làm trang nghiêm trăm vạn phổ quang mani báu làm thanh tịnh tạng trăm vạn thủ thắng mani báu ánh sáng rực rỡ trăm vạn diệu tạng mani báu ánh sáng chiếu vô biên trăm vạn diêm phù tràng mani báu thứ lớp thẳng hàng trăm vạn kim cang sư tử mani báu không thể phá hoại thanh tịnh trang nghiêm trăm vạn nhật tạng mani báu rộng lớn thanh tịnh trăm vạn mani báu đáng ưa thích đủ thứ các màu sắc trăm vạn như ý mani báu trang nghiêm vô tận quang minh chiếu sáng